Phần 1. Bức tranh toàn cảnh, cuộc đấu giữa thiên tài và bức tường thép. Chỉ cần một khoảnh khắc mất tập trung, chỉ cần một khoảng trống rộng chưa đầy 2 mét. Cả giấc mơ bảo vệ ngôi vương của Argentina có thể sụp đổ ngay tại tứ kết World Cup 2026. Không phải tốc độ của trận đấu, không phải số lần dứt điểm, mà chính cuộc chiến giành quyền kiểm soát từng mét vuông trên sân sẽ quyết định đội bóng nào giành quyền bước vào bán kết. Trong 4 cặp đấu của vòng tứ kết, Argentina gặp Thụy Sĩ có thể không phải trận cầu giàu bàn thắng nhất, nhưng lại là màn đấu trí phức tạp bậc nhất. Đây là cuộc chạm trán giữa hai trường phái bóng đá hoàn toàn đối lập. Một bên là Argentina, đội bóng luôn muốn điều khiển nhịp độ trận đấu bằng khả năng kiểm soát bóng, sự sáng tạo và những khoảnh khắc thiên tài của Lionel Messi. Bên còn lại là Thụy Sĩ, một tập thể không sở hữu nhiều siêu sao, không chơi thứ bóng đá hào nhoáng, nhưng cực kỳ khó bị đánh bại nhờ tính tổ chức gần như hoàn hảo. Họ không cố gắng áp đặt đối thủ. Họ kiên nhẫn, chờ sai lầm. Và đó mới là điều khiến bất kỳ ông lớn nào cũng phải dè chừng. World Cup luôn là nơi những đội bóng biết khai thác sai lầm của đối phương tồn tại rất lâu. Thụy Sĩ hiểu điều đó hơn ai hết. Họ sẵn sàng phòng ngự trong phần lớn thời gian, sẵn sàng chịu áp lực. Miễn là cấu trúc đội hình không bị phá vỡ. Trong khi đó, Argentina bước vào trận đấu với sức ép hoàn toàn khác. Nhà đương kim vô địch không còn được phép mắc sai lầm. Sau những chiến thắng đầy nhọc nhằn ở các vòng đấu trước, Albiceleste hiểu rằng càng tiến sâu, khoảng cách giữa chiến thắng và thất bại chỉ còn được tính bằng từng quyết định chiến thuật. Đó là lý do Lionel Scaloni nhiều khả năng sẽ không lựa chọn cách tiếp cận quá mạo hiểm. Ông hiểu rất rõ. Điều nguy hiểm nhất trước một đối thủ như Thụy Sĩ không nằm ở việc họ cầm bóng, mà nằm ở những thời điểm Argentina mất bóng. Bởi ngay khi quyền kiểm soát đổi chủ, toàn bộ trạng thái trận đấu cũng thay đổi. Đây sẽ là màn đấu trí giữa hai triết lý. Argentina muốn kéo giãn khối phòng ngự đối phương bằng positional play. Các cầu thủ liên tục hoán đổi vị trí để tạo ra những tam giác chuyền bóng và mở rộng chiều ngang mặt sân. Trong khi đó, Thụy Sĩ sẽ thu hẹp mọi khoảng cách, giữ đội hình cực kỳ compact, biến khu vực trung lộ thành mê cung không còn khoảng trống. Hai cách tiếp cận trái ngược, nhưng đều hướng đến cùng một mục tiêu: kiểm soát không gian. Điểm đáng chú ý nhất của trận đấu này chắc chắn vẫn là Lionel Messi. Ở tuổi mà nhiều cầu thủ đã giải nghệ, anh vẫn là trung tâm trong mọi phương án tấn công của Argentina. Nhưng vai trò của Messi đã thay đổi rất nhiều. Anh không còn đứng chờ bóng ở phần sân đối phương. Thay vào đó, Messi thường xuyên lùi sâu, xuất hiện giữa hàng tiền vệ, thậm chí có thời điểm nhận bóng ngay trước vòng tròn trung tâm. Mục tiêu không phải để dê bóng qua nhiều cầu thủ, mà để điều khiển cấu trúc phòng ngự của đối phương. Chỉ cần Messi lùi xuống, một trung vệ hoặc tiền vệ phòng ngự sẽ phải đưa ra lựa chọn: theo kèm hay giữ vị trí. Chính khoảnh khắc do dự đó sẽ tạo nên những khoảng trống mà Julian Alvarez, Enzo Fernandez hay Alexis Mac Allister luôn sẵn sàng khai thác. Đó là thứ bóng đá không thể nhìn thấy ngay bằng mắt thường, nhưng lại quyết định cục diện của cả trận đấu. Ở chiều ngược lại, Thụy Sĩ cũng có vũ khí riêng. Họ không sở hữu một Messi, nhưng họ có một hệ thống. Một tập thể được tổ chức chặt chẽ, một khối đội hình di chuyển gần như đồng bộ trong mọi pha phòng ngự. Họ không pressing điên cuồng, không lao lên tranh cướp bóng bằng mọi giá. Họ chỉ kiên nhẫn thu hẹp không gian, buộc đối thủ phải chuyền ngang, buộc đối thủ phải tấn công ra biên, và khi bóng rời khỏi khu vực nguy hiểm. Thụy Sĩ coi như đã thắng trong tình huống đó. Đó là lý do trận đấu này sẽ không chỉ được quyết định bởi những siêu sao, mà còn bởi khả năng duy trì kỷ luật chiến thuật suốt 90 phút. Một bên là cảm hứng, một bên là tính tổ chức. Một bên là thiên tài, một bên là hệ thống. Vậy câu hỏi lớn nhất trước giờ bóng lăn là: liệu Lionel Messi có thêm một lần dùng trí tuệ bóng đá để phá vỡ bức tường phòng ngự được tổ chức gần như hoàn hảo của Thụy Sĩ, hay chính sự kiên nhẫn và tính kỷ luật của đại diện châu Âu sẽ biến nhà đương kim vô địch thành nạn nhân tiếp theo của World Cup 2026? Phần 2. Giải mã cuộc đấu chiến thuật, Messi điều khiển nhịp độ, Thụy Sĩ khóa chặt không gian. Nếu phần lớn các trận đấu ở vòng tứ kết được quyết định bởi tốc độ, thì Argentina gặp Thụy Sĩ lại được quyết định bởi sự kiên nhẫn. Đây là trận đấu mà mỗi đường chuyền đều mang theo một mục đích chiến thuật. Mỗi bước di chuyển đều nhằm kéo giãn hoặc thu hẹp không gian.
Đội bóng của Lionel Scaloni nhiều khả năng vẫn trung thành với hệ thống đã vận hành xuyên suốt giải đấu. Một cấu trúc build-up linh hoạt, 3 trung vệ hoặc 2 trung vệ mở rộng chiều ngang. Enzo Fernandez lùi xuống nhận bóng. McAllister hoạt động như chiếc cầu nối giữa hai tuyến. Trong khi Messi được trao toàn quyền tự do, không có vị trí cố định, không bị giới hạn phạm vi hoạt động. Anh có thể xuất hiện ở cánh phải, lùi xuống khu vực giữa sân, hoặc bất ngờ xâm nhập zone 14 ngay trước vòng cấm. Chính sự tự do ấy khiến việc theo kèm Messi gần như là nhiệm vụ bất khả thi. Bởi nếu một tiền vệ phòng ngự bước theo anh, khoảng trống phía sau lập tức xuất hiện. Nếu trung vệ rời vị trí, khoảng cách giữa hai trung vệ sẽ bị kéo giãn. Đó chính là điều Scaloni luôn muốn tạo ra. Messi không còn là cầu thủ dê bóng nhiều nhất, anh trở thành người điều khiển nhịp độ, một nhạc trưởng không gian. Mỗi lần nhận bóng, anh đều buộc hệ thống phòng ngự đối phương phải dịch chuyển. Và khi cả khối phòng ngự dịch chuyển, khoảng trống sẽ xuất hiện ở một nơi khác. Đó là lúc Julian Alvarez phát huy giá trị. Tiền đạo của Argentina không phải mẫu trung phong đứng chờ bóng, anh liên tục di chuyển chéo, đổi hướng chạy, ép trung vệ đối phương phải xoay người. Những pha chạy không bóng ấy có thể không xuất hiện trên bảng thống kê, nhưng lại mở ra hành lang cho Messi hoặc McAllister khai thác. Enzo Fernandez cũng đóng vai trò cực kỳ quan trọng, không chỉ vì khả năng chuyền bóng mà bởi khả năng phá lớp pressing đầu tiên. Nếu Enzo đưa bóng vượt qua tuyến pressing của Thụy Sĩ, Argentina sẽ ngay lập tức tạo ưu thế quân số ở khu vực giữa sân. Đó là nền tảng để Albiceleste triển khai các pha positional play với tốc độ cao hơn. Ở phía bên kia, Thụy Sĩ chắc chắn không bước vào trận đấu để đôi công. Họ hiểu rất rõ, nếu biến trận đấu thành màn trao đổi đòn liên tục, khả năng chiến thắng sẽ giảm đáng kể. Thay vào đó, đại diện châu Âu sẽ kéo đội hình về trạng thái mid-block. Khi cần thiết, họ sẵn sàng chuyển thành low-block với hai tuyến phòng ngự cực kỳ sát nhau. Khoảng cách giữa hàng tiền vệ và hàng hậu vệ luôn được giữ rất ngắn. Điều đó khiến những đường chuyền xuyên tuyến của Argentina trở nên khó thực hiện hơn rất nhiều. Đặc biệt ở khu vực trung lộ, nơi Messi thường xuyên xuất hiện. Khác với nhiều đội bóng lựa chọn gây áp lực trực diện, Thụy Sĩ ưu tiên khóa đường chuyền hơn là khóa cầu thủ. Họ không nhất thiết phải cướp bóng ngay, họ chỉ cần buộc Argentina chuyền ngang hoặc đưa bóng ra biên. Một khi bóng rời khỏi khu vực trung tâm, nguy cơ sẽ giảm đi đáng kể. Đây là cách phòng ngự mang tính hệ thống, ít tiêu hao thể lực, nhưng đòi hỏi tính tổ chức cực cao. Một điểm rất đáng chú ý khác, Thụy Sĩ thường xuyên tạo ra những chiếc lồng pressing ở hai biên. Họ chủ động để đối phương đưa bóng ra cánh, sau đó lập tức áp sát bằng 3 hoặc 4 cầu thủ. Mục tiêu không phải cướp bóng ngay mà buộc đối thủ chuyền ngược về, qua đó phá vỡ nhịp tấn công. Nếu Argentina không đủ kiên nhẫn, họ rất dễ rơi vào trạng thái tấn công bế tắc. Chính vì vậy, vai trò của hai hậu vệ biên Argentina sẽ trở nên cực kỳ quan trọng. Không chỉ dâng cao tạo chiều rộng, mà còn phải lựa chọn thời điểm bó vào trung lộ để tạo thêm quân số. Nếu các hậu vệ biên tham gia đúng lúc, Argentina sẽ hình thành các tam giác phối hợp ở half space. Đó là khu vực luôn khiến những khối phòng ngự compact gặp khó khăn. Một chi tiết chiến thuật khác cũng rất đáng chờ đợi. Khả năng phản pressing ngay sau khi mất bóng. Argentina thường chỉ mất vài giây để tổ chức counter pressing. Nếu giành lại bóng ngay lập tức, họ sẽ không cho Thụy Sĩ cơ hội triển khai phản công. Nhưng nếu vượt qua được lớp pressing đầu tiên ấy, đại diện châu Âu hoàn toàn có thể đưa trận đấu về thế cân bằng, và đó sẽ là điều Scaloni không mong muốn nhất. Cuộc đấu này vì thế không đơn thuần là Messi đối đầu Thụy Sĩ, mà là cuộc đối đầu giữa một hệ thống tấn công dựa trên sự sáng tạo và một hệ thống phòng ngự dựa trên tính tổ chức tuyệt đối. Ai kiểm soát tốt hơn những khoảng trống giữa các tuyến? Ai kiên nhẫn hơn trong việc chờ thời cơ? Đội bóng đó sẽ nắm lợi thế rất lớn trước khi bước vào những thời khắc quyết định của trận tứ kết World Cup 2026. Phần 3. Chiến trường không gian, nơi Messi tìm khoảng trống, Thụy Sĩ bảo vệ từng mét cỏ. Nếu nhìn trận đấu này dưới góc độ chiến thuật hiện đại, đây không đơn thuần là Argentina tấn công, còn Thụy Sĩ phòng ngự. Đây là cuộc cạnh tranh quyền kiểm soát không gian. Đội nào khiến đối thủ phải chơi ngoài vùng sở trường của mình, đội đó sẽ nắm lợi thế. Argentina hiểu rằng họ không thể phá vỡ khối phòng ngự Thụy Sĩ bằng những đường chuyền đơn giản.
Điều Scaloni hướng tới là làm biến dạng cấu trúc phòng ngự đối phương, không phải bằng tốc độ, mà bằng sự dịch chuyển liên tục. Trong hệ thống positional play, mỗi cầu thủ Argentina đều đóng vai trò như một điểm neo không gian. Messi lùi xuống, Marc Allister dâng cao, Enzo Fernandez di chuyển ngang, Julian Alvarez liên tục đổi hướng chạy. Chuỗi chuyển động ấy tạo nên hiệu ứng kéo giãn đội hình Thụy Sĩ theo cả chiều ngang lẫn chiều dọc. Mục tiêu cuối cùng luôn là Zone 14. Đó là khu vực ngay trước vòng cấm địa, nơi mọi đường chuyền quyết định đều có thể được thực hiện. Theo thống kê của nhiều giải đấu lớn, phần lớn các pha kiến tạo và bàn thắng đều xuất phát từ khu vực này. Argentina là một trong những đội khai thác Zone 14 hiệu quả nhất. Không phải vì họ chuyền nhiều hơn, mà vì họ luôn tìm cách đưa Messi nhận bóng tại đúng tọa độ đó. Khi Messi quay mặt về khung thành, mọi hệ thống phòng ngự đều lập tức bị đặt vào trạng thái báo động. Nhưng Thụy Sĩ cũng hiểu rất rõ điều đó. Họ gần như sẽ không để Zone 14 tồn tại như một khoảng trống mở. Thay vì gây áp lực trực diện lên Messi, họ sẽ siết chặt các hành lang chuyền bóng, buộc anh phải lùi sâu hơn hoặc đưa bóng ra hai biên. Đó là cách phòng ngự dựa trên nguyên lý kiểm soát không gian thay vì kiểm soát cá nhân. Một điểm rất đáng chú ý là cách Thụy Sĩ vận hành khối đội hình compact block. Khoảng cách giữa 4 hậu vệ và 4 tiền vệ thường chỉ dao động trong phạm vi rất ngắn. Hai tuyến luôn dịch chuyển đồng bộ. Khi bóng sang trái, toàn bộ khối đội hình cũng trượt sang trái. Khi bóng chuyển sang phải, họ lập tức co cụm theo cùng một nhịp. Nhờ vậy, Argentina sẽ rất khó tạo ra các tình huống 1 đối 1 ở trung lộ. Đó cũng là lý do Messi nhiều khả năng sẽ di chuyển rộng hơn thường lệ. Anh sẽ xuất hiện ở hành lang phải, lùi xuống sát vòng tròn trung tâm, hoặc bó vào half space để kéo giãn cự ly giữa hậu vệ biên và trung vệ đối phương. Half space chính là khu vực có thể quyết định toàn bộ trận đấu. Đây là vùng không gian nằm giữa trung lộ và biên, nơi hậu vệ biên thường ngần ngại bó vào, trong khi trung vệ cũng không muốn dâng quá xa khỏi vị trí. Nếu Argentina khai thác thành công half space, họ sẽ mở ra rất nhiều góc chuyền hướng vào vòng cấm, đặc biệt cho Julian Alvarez. Tiền đạo của Manchester City không chỉ là người dứt điểm, anh còn là cầu thủ di chuyển thông minh bậc nhất, liên tục đổi hướng, liên tục phá bẫy việt vị và đặc biệt nguy hiểm khi xâm nhập từ tuyến 2. Nếu Messi kéo theo một trung vệ, Alvarez sẽ lập tức khai thác khoảng trống vừa xuất hiện. Đó là bài phối hợp đã nhiều lần mang lại thành công cho Argentina. Ở chiều ngược lại, Thụy Sĩ sẽ không cố gắng giữ bóng lâu, họ hướng tới mô hình vertical transition. Ngay sau khi đoạt bóng, đường chuyền đầu tiên luôn hướng lên phía trước. Không chuyền ngang, không giữ bóng quá lâu. Mục tiêu là tận dụng thời điểm Argentina chưa kịp tái lập cấu trúc phòng ngự. Đó là thời điểm nguy hiểm nhất. Đặc biệt khi hai hậu vệ biên Argentina đang dâng cao, khoảng trống phía sau họ sẽ trở thành mục tiêu phản công. Nếu vượt qua lớp counter-pressing đầu tiên của Argentina, Thụy Sĩ hoàn toàn có thể tạo ra những pha phản công với tỷ lệ thành công rất cao. Đó là lý do Enzo Fernandez sẽ đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Không chỉ trong khâu phát động tấn công mà còn ở khả năng đánh chặn từ xa, ngăn đối thủ chuyển đổi trạng thái. Bên cạnh đó, Marc Allister sẽ là người giữ nhịp giữa hai tuyến. Anh không cần chạm bóng nhiều nhất, nhưng phải luôn xuất hiện ở vị trí giúp Argentina duy trì cấu trúc đội hình khi triển khai bóng. Nếu Enzo là điểm khởi đầu, Messi là trung tâm sáng tạo, thì Marc Allister chính là mắc xích cân bằng toàn bộ hệ thống. Từ góc nhìn dữ liệu chiến thuật, Argentina nhiều khả năng sẽ kiểm soát bóng khoảng 60 đến 65%. Số đường chuyền có thể vượt mốc 550 đến 650, nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc họ tạo ra nhiều cơ hội rõ rệt, bởi Thụy Sĩ sẵn sàng chấp nhận để đối thủ cầm bóng ở khu vực ít nguy hiểm. Điều họ bảo vệ bằng mọi giá là khoảng trống trước vòng cấm. Đó mới là nơi quyết định kết quả trận đấu. Vì thế, đừng ngạc nhiên nếu Argentina kiểm soát bóng vượt trội nhưng vẫn gặp rất nhiều khó khăn trong việc xuyên thủng hệ thống phòng ngự của đại diện châu Âu. Bởi trận đấu này không được quyết định bởi tỷ lệ kiểm soát bóng, không được quyết định bởi số cú sút, mà được quyết định bởi đội bóng nào khai thác không gian hiệu quả hơn trong khoảnh khắc ngắn ngủi nhất. Và cũng chính vì vậy, chỉ cần Messi có một lần nhận bóng trong zone 14 với tư thế thuận lợi, hoặc Thụy Sĩ tạo ra một pha chuyển đổi trạng thái hoàn hảo, toàn bộ cục diện trận tứ kết có thể thay đổi chỉ trong vài giây. Hạ phần bùn,
Dự báo cục diện, Messi có phá được bức tường Thụy Sĩ. Sau khi phân tích toàn bộ cấu trúc chiến thuật của hai đội, có thể thấy đây không phải trận đấu dành cho những đội bóng nóng vội. Đây là cuộc chiến của sự kiên nhẫn, của tính tổ chức và của những khoảnh khắc thiên tài. Argentina nhiều khả năng sẽ bước vào trận đấu với mục tiêu kiểm soát hoàn toàn nhịp độ. Họ sẽ không lao lên tấn công ngay từ đầu. Thay vào đó, Lionel Scaloni sẽ yêu cầu các học trò liên tục luân chuyển bóng, kéo giãn khối phòng ngự Thụy Sĩ, chờ thời điểm khoảng trống đầu tiên xuất hiện. Đó là triết lý mà Argentina đã duy trì suốt nhiều năm, không phải tấn công nhiều, mà tấn công đúng thời điểm. Nếu Argentina ghi bàn trước, thế trận gần như sẽ nằm hoàn toàn trong tầm kiểm soát của nhà đương kim vô địch. Messi sẽ lùi sâu hơn để điều tiết bóng. Enzo Fernandez cùng Mac Allister giữ quyền kiểm soát khu trung tuyến, trong khi Julian Alvarez liên tục khai thác khoảng trống phía sau hàng phòng ngự đối phương. Khi đó, Thụy Sĩ sẽ buộc phải từ bỏ lối chơi phải cổng, họ sẽ phải đẩy đội hình lên cao. Argentina họ sẽ phải để đội hình lên cao. Và đó chính là điều Argentina mong muốn, bởi mỗi mét khoảng trống phía sau hàng thủ Thụy Sĩ sẽ mở ra cơ hội cho những pha phản công tốc độ. Nhưng nếu kịch bản ngược lại xảy ra, nếu Thụy Sĩ là đội mở tỷ số, áp lực sẽ lập tức đè nặng lên Albiceleste. Đội bóng châu Âu sẽ lùi toàn bộ đội hình về phần sân nhà, chuyển từ mid block sang low block, biến khu vực trước vòng cấm thành một pháo đài thực sự. Đó sẽ là thử thách lớn nhất dành cho Messi, không phải vì anh thiếu khả năng tạo đột biến, mà bởi không gian hoạt động sẽ bị thu hẹp đến mức tối đa. Lúc ấy, vai trò của các hậu vệ biên Argentina sẽ trở nên cực kỳ quan trọng. Họ phải tạo chiều rộng, liên tục chồng biên, buộc hệ thống phòng ngự Thụy Sĩ phải giãn ngang, để Messi có thêm khoảng trống ở khu vực trung lộ. Một kịch bản khác cũng rất dễ xảy ra, hai đội hòa 0-0 sau hơn 1 giờ thi đấu. Đây sẽ là thời điểm bản lĩnh và chiều sâu đội hình phát huy giá trị. Argentina sở hữu nhiều phương án thay người chất lượng hơn. Scaloni có thể tăng tốc trận đấu bằng những cầu thủ giàu tốc độ ở hai cánh hoặc bổ sung thêm một tiền đạo để gia tăng sức ép trong vòng cấm. Trong khi đó, Thụy Sĩ sẽ cố gắng kéo trận đấu càng dài càng tốt. Mỗi phút trôi qua mà tỷ số vẫn chưa thay đổi, niềm tin của họ sẽ càng lớn, bởi áp lực tâm lý luôn thuộc về đội được đánh giá cao hơn. Đó chính là lợi thế vô hình mà Thụy Sĩ đang sở hữu. Dưới góc nhìn chiến thuật, Argentina vẫn nhỉnh hơn, không chỉ vì chất lượng cá nhân, mà còn bởi sự đa dạng trong cách tiếp cận trận đấu. Họ có thể kiểm soát bóng, có thể phản công, có thể pressing, và cũng đủ kiên nhẫn để chơi bóng ở tốc độ thấp khi cần thiết. Trong khi đó, Thụy Sĩ gần như chỉ có một con đường chiến thắng, duy trì cấu trúc phòng ngự hoàn hảo, không mắc sai lầm, tận dụng tối đa các pha chuyển đổi trạng thái. Chỉ cần một khoảnh khắc thiếu tập trung của Argentina, mọi bất ngờ đều có thể xảy ra. Dự đoán của Skyview Football, Argentina sẽ kiểm soát bóng từ 62 đến 65%. Thụy Sĩ chủ động phòng ngự với khối đội hình thấp và chờ thời cơ phản công. Nhịp độ trận đấu sẽ không quá cao, nhưng cường độ chiến thuật sẽ cực kỳ căng thẳng. Khoảnh khắc khác biệt nhiều khả năng sẽ đến từ Lionel Messi, không nhất thiết là một bàn thắng, có thể là một đường chuyền, một pha kéo người, hoặc một tình huống xử lý chỉ trong vài giây. Những khoảnh khắc như vậy luôn đủ sức thay đổi cả trận đấu. Dự đoán tỷ số Argentina 2-0 Thụy Sĩ. Argentina nhiều khả năng sẽ giành quyền vào bán kết. Nhưng đây sẽ không phải chiến thắng dễ dàng. Đó sẽ là chiến thắng của sự kiên nhẫn, của khả năng kiểm soát không gian, và của một hệ thống chiến thuật đủ bản lĩnh để vượt qua một trong những hàng phòng ngự kỷ luật nhất World Cup 2026. Nếu quý vị yêu thích những video phân tích bóng đá chuyên sâu bằng bản đồ hóa không gian sân cỏ, dữ liệu chiến thuật hiện đại và góc nhìn của các huấn luyện viên hàng đầu, đừng quên like, đăng ký kênh Skyview Football và bật chuông thông báo để đồng hành cùng chúng tôi trong suốt hành trình World Cup 2026. Tại Skyview Football, chúng tôi không chỉ kể lại diễn biến trận đấu mà còn giải mã những chi tiết chiến thuật, tư duy sa bàn và các yếu tố không gian quyết định thắng bại, những điều thường bị bỏ qua trong các bản tin thông thường. Và bây giờ, câu hỏi dành cho tất cả các bạn là: liệu Lionel Scaloni có nên tiếp tục xây dựng toàn bộ hệ thống xoay quanh Lionel Messi, hay Argentina cần trao nhiều quyền sáng tạo hơn cho Enzo Fernandez và Julian Alvarez để giảm sự phụ thuộc vào số 10 trong những trận đấu quyết định? Hãy để lại dự đoán tỷ số,
cầu thủ xuất sắc nhất trận và quan điểm chiến thuật của bạn dưới phần bình luận. Chúng ta hãy cùng tranh luận xem liệu kinh nghiệm và đẳng cấp của Argentina hay tính kỷ luật thép của Thụy Sĩ sẽ giành tấm vé vào bán kết World Cup 2026.